Vân Trang hỏi em cảm thấy Eva đã trưởng thành hơn rất nhiều so với một năm trước và so với tuổi. Nhưng vẫn nhìn Eva rất hồn nhiên. Em muốn hỏi chị làm sao để bé trưởng thành sớm vậy mà vẫn không mất đi sự hồn nhiên của con. Chị không nhớ là chị đã dạy cái này trên kênh chưa nữa. Nhưng mà một trong những cái quyết định chị quyết lúc mà Eva 3 tuổi đó là chị chọn làm leader cho Eva chứ chị không chọn làm mẹ Eva nữa. Cái câu này nó rất là thâm thúy và em phải chiêm nghiệm nhiều thứ trong cuộc đời để em đưa ra cái quyết định đó. Tại vì là một người mẹ, con em té đau đổ máu em phải chạy lại rồi em phải xích xoa: "Con có đau hông? Máu chảy sao đưa đây mẹ thương." Rồi ôm. Làm leader thì con em té đổ máu, khóc òa lên em cũng phải đứng từ xa ngó. Nó ngó em ngó nó khóc xong rồi em lại em hỏi: "Chết chưa? Chưa chết phải hông? Bây giờ đứng lên đi tiếp được hông?" Và đó là một trong những cái mà chị phải tập luyện. Rất là đau khổ và rất là nhiều người xung quanh của chị hông hiểu cái điều chị làm với Eva cho đến giờ luôn. Thậm chí ví dụ như, cuối tuần vừa rồi nó té trầy nguyên một cái chân, nó ngồi nó khóc. Chị hỏi là "Con muốn đi lên trên đó, đi tắm rồi nghỉ ngơi và đừng có chơi với mấy bạn nữa, hay là con muốn ngồi đó khóc?" Và nó nói nó muốn ngồi đó khóc, chị để cho nó ngồi đó khóc. Xong rồi những cái bà mẹ khác nó chạy lại rồi nói: "Có sao hông Eva? Rồi đây cô xức thuốc cho" này nọ. Chị Nhi vẫn đứng xa và chị Nhi không làm những cái đó. Chị đọc được sâu thẳm mắt của nó là con ghét mẹ. Tại sao mẹ hông giống những người mẹ khác? Tại sao mẹ hông nâng niu con? Tại sao mẹ hông có lại chăm con? Nhưng mà chị biết khi nó 30 tuổi nó sẽ hiểu. Chị phải hy sinh những cái nỗi đau của một bà mẹ. Tức là không có dạy cho con mình đau đớn nó là một cái gì đó để cho mình give up. Và cái mà chị tìm kiếm nó phải là một cái phía khác, tức là một cái người đàn ông mà có thể đến để cho Eva lại cái sự, chăm sóc, yêu đương, chiều chuộng, nâng niu để nó cảm thấy nó là công chúa. Như cái em nói làm sao nó giữ được cái sự hồn nhiên của nó, em phải cân bằng được hai thứ đó. Chị không có chồng ở kế bên cho nên là chị luôn đưa Eva tới cái môi trường võ như chị nói á, là ở đó những cái người đàn ông đó rất là mạnh mẽ nhưng mà họ lại rất là nâng niu và chăm sóc con nít lại một cách rất là công bằng. Tức là họ nghiêm khắc nhưng mà cũng song song họ rất là yêu thương những cái đứa trẻ này. Thì nó làm cái sự balance lại. Còn đối với chị, đây là cái cách chị dạy con và chị không có nói là tất cả mọi người nên làm như chị. Chị chỉ biết rất là rõ cái hành động của chị, nó quyết định đến việc chị tạo ra con của chị là một đứa trẻ tự tin hay không, một đứa trẻ tự lập hay không, một đứa trẻ có thể tự té xuống và nó đứng lên và nó đi tiếp hay không. Bởi vì chị nhận thức rất là rõ ngày mai chị mà chết á, con chị ở trên đời này một mình á, nó cũng sẽ phải học những cái thứ này một mình, hoặc là nó học từ ngoài xã hội, nó học từ người khác. Có khi nó phải bị hãm hại, nó bị ăn hiếp, nó phải bị tùm lum tà la hết để cho nó nhận ra bài học đó. Cho nên thà là bây giờ chị còn ở bên nó, chị còn có thể nhìn thấy nó đau và chị còn có thể là chỗ dựa cho nó. Và đến sáng hôm sau, tức là nó đi học á, nó đứng nó vẫn đau tại vì em trầy trụa hết cái chân em mà. Nó xuống xe buýt với chị và chị dành cái thời gian chỉ có hai mẹ con thôi. Chị nhìn vô mắt nó và chị nói: "Mẹ biết là đôi khi con ước mẹ không phải là mẹ của con. Mẹ biết là đôi khi con ước là mẹ đừng có cứng rắn như vậy. Và mẹ hiểu, mẹ nhìn thấy cái điều đó bên trong con. Mẹ chỉ muốn nói với con là một cô bé rất là mạnh mẽ. Và tất cả những cái điều mà mẹ đang làm, mẹ muốn con phải tin con đó là con mạnh mẽ. Những cái đau này nó sẽ đến, nó chỉ là vết xước ngoài da, trên cuộc đời nó sẽ còn nhiều cái đau nữa. Và bây giờ mẹ tập cho con chịu những cái đau này và vượt qua cái đau này bằng chính con. Thì sau này những cái đau khác lớn hơn, con sẽ không cần phải dựa dẫm vào bất cứ ai, thậm chí cả đàn ông. Tại một trong những cái mà phụ nữ bây giờ tụi em đang bị thất thế là bởi vì từ nhỏ đến lớn em được giáo dục là em mà đau khổ quá là em đi kiếm đàn ông và em kiếm những cái thằng dơ dáy rác rưới bẩn thỉu để em dựa dẫm vô. Nếu như em là có mẹ hay có phụ nữ mà xung quanh em dạy cho em là không có tuổi tác gì ở đây hết á, không có tuổi tác, không có giới tính gì ở đây hết, em bình đẳng với những người đàn ông khác ở cái cương vị là và phụ nữ mình chịu đau được, phụ nữ mình chịu đau giỏi hơn đàn ông. Bằng chứng hả? Cái của mày đẻ được con ra thì không có một thằng đàn ông nào làm được cái điều như mày hết á. Như chị lặp lại, trách nhiệm của người phụ nữ và làm mẹ, bạn phải chọn lead by example, bạn phải cho con bạn nhìn thấy đó là đây là cái cách mẹ sống, đây là cái cách mẹ xây dựng. Chị còn nhớ là lúc chị với lại Eva đi ra khỏi cái khu resort mà ở staycation sinh nhật á, chị nói với chị một câu, nói: "Mẹ con hứa mẹ là sau này á, con cũng sẽ kiếm tiền được giỏi như mẹ để mà con có thể trả những cái chỗ mà sang mà mẹ dắt con đi như vậy này để cho mẹ không phải trả nữa." Chị đâu bao giờ nói với Eva câu đó đâu, nhưng mà bởi vì chị cho nó cái trải nghiệm là một người phụ nữ powerful, một người phụ nữ thành công, thành đạt và giỏi giang và yêu bản thân em.
Và đàn ông kế bên phải là một cái người đồng đội, một người bạn, một người chăm sóc, một người cùng chia sẻ với nhau, yêu thương và tôn trọng nhau. Chứ không phải là một cái cỗ máy đưa tiền cho em để em xài hay là em cũng bị sử dụng lại. Và có nhiều người sẽ không đồng ý với chị cho nên chị không có quan tâm. Họ có cách dạy con của họ. Chị có cách dạy con của chị. Chị không thích dạy con nít yếu đuối. Chị không bao giờ có nhu cầu dạy con nít yếu đuối và chị chưa bao giờ có suy nghĩ là chị sẽ dạy con chị trở thành một đứa vô dụng. Chị muốn dạy con chị trở thành một người mà người khác khi người ta đi xuống đáy, người ta sẽ tìm con chị để dựa dẫm. Trên đời đã rất thiếu người mạnh mẽ rồi. Chị buộc lòng chị phải hy sinh thôi. Chị phải hy sinh cái tình mẹ con của chị với con chị để mà mỗi sáng chị nhắc hôm nay mày là cái hình mẫu cho con của mày. Mày là leader của con mày. Mày phải lead cho nó thấy cuộc đời của một người phụ nữ sống chính nghĩa, chính trực, thẳng thắn, mạnh mẽ là như thế nào. Và đôi khi cái hình thức của nó người khác nhìn thấy nó giống như là có vẻ như chị không thương con chị, nhưng mà không phải. Cách em thương con em nhiều nhất đó là em không được làm cái gì cho nó hết. Ai cũng nhìn thấy Eva chững chạc, trưởng thành rồi, già dặn rồi, mạnh mẽ. Tụi em nghĩ nó tự có hả? Không. Chị không bao giờ cho Eva câu trả lời. Nó đến với chị nó hỏi mẹ tại sao chỗ này nó có cái gì, con nghĩ là tại sao họ có cái đó. Good question, let me think about it. Và mỗi ngày tụi nó được đụng đến internet. Nó thực sự hứng thú một cái gì đó thú vị. Và môi trường rất quan trọng. Chị thả con chị học ở cái môi trường mà những cái đứa trẻ đó ba mẹ tụi nó cũng như chị nói rồi. Tại vì khi em nói cùng ngôn ngữ với những cái người bạn của em, những cái người mà cùng tư duy, cùng tầm nhìn, cùng suy nghĩ, cùng thích phấn đấu, cùng thích vận hành doanh nghiệp, cùng thích làm nhà đầu tư, người ta sẽ nói chuyện rất là giống em. Và khi người ta nói chuyện giống em, con của họ cũng sẽ suy nghĩ giống như vậy. Con em được thả vô những cái môi trường như vậy, sau này nó cũng sẽ như vậy. Câu trả lời của chị là em phải nhận thức được em là mẹ hay là em là leader của con em. Và nếu như em là leader của con em, có những cái con em nó chơi, nó làm, nó thích làm, nó thích trải nghiệm, em phải để cho nó đi. Như họ nói chị mà cho con đi ra con chơi xích đu, con chơi cầu vòng xíu nha, ví dụ như vậy. Nếu như chị là mẹ, chị nói đi đâu, học bài đi, đúng không? Nhưng mà bởi vì chị chọn làm leader, chị nói ok, hôm nay mày học mày dốt thêm xíu cũng được, không sao. Đi chơi đi, nít con bao nhiêu tuổi đâu mà. Làm leader phải để cho con trải nghiệm. Ví dụ hôm nay cô gửi cho chị hình của Eva thắng giải nhất trong lớp về spelling, tức là đánh vần. Có nghĩa là mỗi lớp á, nó đại diện một đứa giỏi nhất rồi thi chung với nhau á. Nó không được huy chương, nhưng mà ý là nó được huy chương nhất lớp thôi, chứ nó không có được huy chương nhất trường, hiểu không? Nhưng mà chị cũng giật mình, chị không hề biết là con chị nó giỏi đánh vần. Chị không hề biết là nó giỏi memory cái đó, hiểu không? Chị biết là hồi nhỏ chị dạy nó đọc rất là sớm, cho nên là nó đi ra đường nó biết đọc sớm rồi, nó tự gọi món. Cái này hồi xưa chị kể cho tụi em rồi. Chị biết Eva nó giỏi về ngôn ngữ, nhưng mà chị chưa bao giờ biết là nó giỏi nhất lớp. Cái xong cô nói là nó rất là giỏi trong lớp về đánh vần, nó nhớ đánh vần, ví dụ như chữ trải nghiệm đi chẳng hạn, nó nhớ tờ R A I rồi khoảng cách rồi N. Chị không hề biết là nó giỏi nhớ như vậy. Thì cô nói là test ở trong lớp và Eva là giỏi nhất, cho nên mới cử Eva làm đại diện và gửi hình cho chị. Và chị bất ngờ lên, chị nói rồi cái này không phải tao khoe như mấy bà Việt Nam khoe con tao giỏi lắm, học sinh giỏi nhất quận huyện rồi gì không. Chị chỉ cho tụi em một cái ví dụ và chị cũng muốn chứng minh lại là chị không có làm mẹ tốt ở cái mảng đó. Chị không có quan tâm đến con chị học cái gì hết á. Chị thiệt, chị không quan tâm đến con chị học cái gì hết. Nhưng mà con chị mà muốn học cái gì là chị cho nó cơ hội vậy thôi. Nhưng mà chị không phải là một bà mẹ mà ngồi xuống rồi ngồi kế bên nó rồi lật vở ra rồi cầm tay đó, không. Chị là một bà mẹ mà không có đứa nào thích có khi còn nhỏ hết á. Tại chị không có vui, chị không có fun. Chị là người là organize, sáng dậy mấy giờ là thức dậy đi ăn sao. Chị là người làm cho nó không chết. Đại loại là cơm ngày 3 bữa, có mái che thân, có tiền trả bệnh viện, trả tất cả những cái nhu cầu thiết yếu của nó. Chị là bà mẹ kiểu như vậy á. Chị không phải là bà mẹ mà em dắt nó ra vườn chơi xích đu rồi leo lên rồi vẽ màu sắc. Chị không giỏi cái đó. Và chị nhận thức rõ chị không giỏi đó luôn. Chị để cho nó chơi cái đó của người khác. Chị để cho nó được khám phá mà để đi tìm người chơi với nó cái thứ mà nó thích. Chị không phải là bà mẹ đa năng, chị không có tất cả những cái thứ đó. Nhưng mà chị là bà mẹ mà nó sẽ ao ước khi nó 20 mấy tuổi trở lên, nó sẽ ước có một bà mẹ như chị. Trách nhiệm của chị là chị phải kiên nhẫn để từ giờ tới lúc nó 30 tuổi á, nó mới bắt đầu yêu thương tao. Từ giờ tới 30 tuổi tao nó cãi lộn vậy hoài thôi à. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.